Thơm quá. Thơm quá. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Ngọc Thanh Tâm Official. Cũng gần sắp đến Trung Thu rồi cho nên Tâm có một content rất đặc biệt, đó chính là thử các loại bánh dành cho người ăn kiêng. Nhưng mà khúc đầu thì sẽ là thử bánh Trung Thu là chủ yếu nha, bởi vì là cũng là sắp Trung Thu rồi. Mà bánh dành cho người ăn kiêng là sao? Một là sử dụng những cái nguyên liệu dành cho người eat clean, là ví dụ như là không có đường, sử dụng bột gạo lứt hay sao đó. Hai là ít đường, và ba là không có đường luôn. Thì hôm nay Tâm sẽ thử xem là những cái loại bánh này là nó có ngon như một cái bánh bình thường hay không, hay là nó rất là ghê nha. Mà Tâm có cảm giác là có một số loại ở đây nó sẽ ghê. Tại vì là thường là bánh ngọt thì nó phải có cái vị ngọt thì nó mới ra được cái bánh. Thì Tâm không biết là khi mà bỏ hết cái gọi là một trong những nguyên liệu chính của một bánh ngọt, đó chính là ngọt, là đường, thì không biết là khi mình ăn thì sẽ như thế nào. Nhưng mà hôm nay trong cái quá trình mà Tâm review những cái loại bánh nào mà ngon Tâm sẽ giới thiệu với các bạn là chỗ Tâm mua. Nhưng mà những cái chỗ nào mà ăn mà thấy ghê và dở thì thôi Tâm sẽ coi như là quên nó như một giấc mơ nha. Tại vì nếu mà giới thiệu luôn cho các bạn biết là cái bánh đó ở đó bán dở thì cũng rất là tội nghiệp cho người ta. Thì là Tâm ăn cái nào mà Tâm thấy ngon á thì là Tâm giới thiệu tên là các bạn biết là bánh nó ngon đó. Còn mà dở thì là tụi mình cùng nhau quên đi nha. Hôm nay có một vị khách mời rất đặc biệt, đó chính là cái đèn lồng hình con gà. Năm nào Tâm cũng phải có một cái đèn lồng hình con gà để chơi Trung Thu. Tâm không thích mấy cái đèn lồng mà bấm cái xong rồi bắt đầu Tâm ghét mấy cái đèn lồng lắm luôn á. Tâm thích mấy cái này à. Nhìn nó giống Trung Thu hơn. Ok, ngồi đây nha em, ngồi đây nha bé. Đó, đây, ngồi đây, nhìn nè. Ok, hôm nay chúng ta sẽ thử trước là bánh Trung Thu. Bánh Trung Thu chúng ta có bánh ở đây để thử trước rồi xong nếu mà ngon thì giới thiệu tên sau nha. Đây là bánh Trung Thu. Cái đầu tiên là đậu xanh gốc 1 trứng. Bánh Trung Thu dinh dưỡng, sử dụng được cho người ăn kiêng và người bị tiểu đường. Ok, mình thử cái này nha. Dễ thương. Cắt thử nha. Mình không hiểu lắm là sao nhìn nó. Ok, vô. Thơm. Wow. Ôi ngon. Rất bất ngờ. Wow. Đúng á bạn, là khi mà cắt ra và nhìn vô bên trong á thì thấy nó hơi buồn. Nhưng mà cắn vô thì ăn rất là ngon. Nó giống như cái vị bánh đậu xanh bình thường mình hay ăn á. Ngon nha. Bởi vì ngon nên Tâm sẽ giới thiệu cho các bạn. Đây là bánh BBK. Bây giờ Tâm không biết là dành cho người ăn kiêng này là không đường hẳn hay là ít đường nha. Nên Tâm coi thử cái thành phần này. Nó vẫn có đường nhưng mà là đường rồi. Cái bánh Trung Thu này là bánh Trung Thu dinh dưỡng. Thì ở đây nó có ghi là dùng 40g bánh Trung Thu dinh dưỡng như là một bữa ăn phụ. Mỗi ngày có thể sử dụng 3 bữa phụ tương đương 120g bánh Trung Thu dinh dưỡng. Tức là cái bánh này không phải là một cái bánh mà có nhiều chất ngọt để mà mình ăn kiểu mà ăn tráng miệng mình, nó thành một cái, có thể ăn thành một cái bữa thay bữa ăn luôn. Thì cái này Tâm thấy hơi Tâm không hiểu cái concept này lắm, bởi vì Tâm nghĩ là cái bánh này nó không thể nào mà đủ chất cho bạn ăn thay bữa ăn được. Nhưng mình để nói về cái chất lượng và cái vị của nó thì Tâm cảm thấy nó giống như một cái vị bánh bình thường. Nó không có bị nó không bị nhạt, nó không bị bở, nó không bị ngọt gắt của đường ăn kiêng hay là cái gì hết. Ăn vẫn rất là ngon. Nó vẫn có đường nha các bạn. Tâm thấy trong này ghi thành phần là vẫn có đường, nhưng mà chắc chắn là phải đường ít lại. Mình sẽ dùng những cái chất khác, chất tự nhiên khác để làm ngọt cái bánh. Tâm duyệt cái bánh Trung Thu này nha. Tiếp theo, bây giờ là Tâm sẽ chuyển qua bánh khác. Tại vì nếu mà ăn hết cái bánh này thì sẽ không ăn được những bánh khác, cho nên là mỗi bánh Tâm sẽ chỉ thử một miếng thôi nha. Bây giờ mình sẽ qua một cái bánh đậu xanh ít đường 2 trứng. Cái này là ghi rõ luôn là ít đường. Còn đây cũng là thập cẩm VK ít đường. Thì bây giờ Tâm sẽ thử luôn cái đậu xanh trước nha. Nhưng mà các bạn ơi, các bạn thấy là ít đường là tức là cái nhân nó ít đường. Và các bạn vẫn phải chú ý đến là cái vỏ bánh vẫn là bột nha. Chứ nó không có, những cái bánh ít đường này không có nghĩa là xung quanh cái vỏ này là tự nhiên nó thành một cái loại tinh bột không mập nha. Nó vẫn là tinh bột mập, chỉ là cái ruột bên trong nó sẽ làm ít đường hơn để cho
đại khái là mình vẫn có thể thưởng thức được trung thu nhưng mà với một cái lượng calo ít hơn thôi. Đây cái ruột. Nó nhìn nó buồn vậy. Ôi nhìn nó buồn lắm luôn á. Sao nhìn nó buồn vậy? Làm ăn thử nha. Cái này ngửi vô thì mình thấy là nó có vẻ như là nó sẽ ít ngọt hơn cái đầu tiên Tâm ăn. Nãy giờ hai cái bánh rồi mà Tâm hơi ngạc nhiên luôn á. Thì cái bánh mà Tâm vừa thử là bánh của Như Lan. Ngon nha. Vì sao nó lại ngon vậy ta? Nó sẽ thành một cái vị bánh mà không bị ngọt gắt. Nó vẫn có một cái vị ngọt của nó nhưng mà nó không có bị quá gắt the cái kiểu mà gắt ngay cái cổ của bạn lên thì không có. Cái vị bánh nó vẫn rất là, Tâm cảm thấy nó vẫn giống như là những cái bánh bình thường mà các bạn ăn thôi. Chỉ có cái là khi mà các bạn cắt ra á, thì khi mà tuyên của mình khi mà mình nhìn vào cái bánh này nhìn nó hơi buồn. Các bạn nhìn thấy không? Nó bị nhìn nó hơi bị buồn á. Có một đặc điểm của cái bánh này tôi thấy hay đó là cái vỏ bánh rất là mỏng. Thì là các bạn sẽ giảm được lượng tinh bột rất là nhiều. Bạn để ý không? Đó. Nên cũng là một cách để mà giảm thêm một ít lượng calo nữa. Này Tâm cũng duyệt luôn nha. Duyệt bánh của Như Lan. Tiếp theo thì là Như Lan có một cái bánh thập cẩm phi cá ít đường, Tâm thử luôn nha. Ấn tượng đầu tiên khi mà mở cái hộp này ra, nó có một cái mùi vị y chang cái mùi vị bánh bao cái bánh trung thu thập cẩm mà mình hay thường mở ra luôn. Cho nên là ở chung ấn tượng đầu tiên là thấy nó giống một cái bánh bình thường đó. Còn không biết khi mà cắt ra như thế nào. Nói chết là các bạn ơi chết rồi, nhìn là biết không ngon. Các bạn ơi coi nè, nó khô queo à. Coi như nãy giờ Tâm không có nói cái này của Như Lan nha. Cái trước cũng biết là của Như Lan, còn cái này mình không biết nha. Vẫn là một cái mùi bánh thập cẩm mình thường thấy. Cái này thì nhìn vui hơn đúng không? Nhưng mà thấy nó hơi khô. Wow, ngon nha. Trời ơi, nó không khác gì mấy cái bánh nhiều đường mình thường hay ăn đó các bạn ơi. Nó ngon vậy. Nghi ngờ lắm nha. Phải để ít đường không vậy? Tôi nghi lắm. Có sao nó ngon như bình thường vậy ta? Ý cái này nó có chất tạo ngọt. Bây giờ mình không có rành về thực phẩm và cũng không có rành về những cái nguyên liệu phụ gia này nọ, cho nên là Tâm cũng không dám nói. Nhưng mà trong này nó ghi là nguyên liệu là bột mì, đường trehalose là gì ta? Chất đường kiêng hả? Hàm lượng đường tổng là hơn hoặc là bằng 10% khối lượng. Tâm nghĩ á là có thể là đường bình thường là dùng ít, nhưng mà còn lại là sẽ sử dụng đường kiêng. Tâm nghĩ vậy thì nó mới ra được cái vị ngọt hiện tại mà Tâm đang cảm nhận ở trong miệng. Bởi vì Tâm cảm thấy nó như một cái bánh bình thường, nó không có khác gì một cái bánh trung thu bình thường mình ăn hết trơn á. Tâm ngạc nhiên. Ok, bây giờ mình tiếp tục nha. Kỷ niệm trung thu đó chính là năm nào gì Tâm cũng mua đặt cho Tâm một cái bánh hình con heo, bánh mà hình mà nguyên cái đàn heo, xong rồi có mấy con heo nhỏ nhỏ chút xung quanh này nè. Là năm nào gì Tâm cũng đặt cho Tâm một ổ. Mỗi lần mà Tâm về nhà mà thấy cái ổ bánh đó là biết là trung thu sắp đến rồi đó. Năm nay cũng có một ổ, cũng là một cái con heo như vậy và có những con đàn con xung quanh. Thì thường là Tâm không có ăn cái bánh, Tâm ăn cái trứng không mà. Tại vì cái bánh cũng rất là mập á, ít ăn, cho nên Tâm toàn là bổ ra làm 4, xong rồi cắn cái phần giữa để là vừa ăn được một chút bánh mà vừa ăn được cái trứng muối. Mà Tâm rất là thích trứng muối. Tâm là Tâm xiêm trứng muối nha, chứ không có thêm thập cẩm hay là đậu xanh hết, là Tâm xiêm trứng muối. Cái nào mà trứng muối nhiều là Tâm sẽ ăn cái đó. Tiếp theo là chúng ta có một cái bánh trung thu xanh là đậu xanh hạnh nhân. Mình thử nha. Xanh với ít đường ha, chứ tự nhiên xanh nghĩa là gì? Tâm nghĩ là xanh ở đây nghĩa là ít đường. Tâm cắt cái bánh mới nha. Đây là, nhưng mà có một điều Tâm để ý là nãy giờ Tâm ăn 3 cái bánh rồi á, thì là Tâm đang có một cái hậu vị rất là ngọt ngay cổ họng. Tâm nghĩ là có thể là bởi vì thay vì dùng đường tinh luyện thì có thể là những cái tiệm bánh vừa rồi có thể sẽ sử dụng đường ăn kiêng. Có thể bởi vì là đường ăn kiêng nó vẫn sẽ tạo ngọt nhưng mà nó sẽ giảm được cái lượng đường hấp thụ vào người.
nhưng mà đường ăn kiêng bù lại thì nó lại rất là ngọt. Nó ngọt gắt hơn cái đường bình thường rất là nhiều. Thì có khả năng đó là do vì sao mà Tâm đang có một cái hậu vị rất là ngọt ở ngay cổ họng. Khi mà mới vừa ăn á, mới vừa bỏ cái bánh lên trên cái đầu lưỡi mình nếm thử á, thì là nó sẽ ngọt bình thường. Nhưng mà khi mà bạn ăn vào rồi một thời gian á, thì cái hậu vị ngay cổ họng này nó hơi gắt. Bánh này không có trứng. Ok. Nói chung là nhìn vẫn buồn như những bánh trước. Nhìn rất buồn. Ok, câu chuyện như thế này. Khi mà Tâm mới vừa ăn thử một miếng như vậy á, thì nó dở thì nó không dở. Nhưng mà để làm cho bạn muốn ăn một miếng thứ hai, kiểu ví dụ mà bạn đi đâu đó chơi mà người ta mời bạn một miếng bánh á, bạn cắn vào thì bạn sẽ không có kiểu mà bị dội ngược. Nhưng mà để mà bạn hỏi chủ nhà là bạn xin một miếng thứ hai thì sẽ không có chuyện đó xảy ra. Nên thôi Tâm sẽ không giới thiệu với các bạn hiệu bánh này nha. Nhưng mà cái vị bánh này một lần nữa nó cũng rất là có gì đó nó hơi gắt ngay cổ họng á. Thôi nói chung là cái bánh này không ngon nha. Rồi bây giờ Tâm có một cái bánh trung thu khác, nhưng mà là ở một cái định dạng khác. Đó chính là bánh trung thu rau câu. Bánh rau câu này là được sử dụng đường ăn kiêng để làm. Là đây. Cái bánh này là bánh rau câu mà bên trong có flan nha. Đây. Mở ra bạn xem. Đó. Thì là Tâm còn bên này ship qua tới mấy cái 8 cái rồi. Thì đây cho các bạn xem tiếp, đây là phô mai. Đây cũng phô mai luôn. Đây là bánh flan tiếp. Đây cũng là flan. Thì chắc là cứ lấy đại một cái ăn thôi ha, chứ nó cũng không có khác gì đâu. Đây là cái flan này. Bây giờ Tâm nhớ lại thì là cái bánh trung thu lúc nãy, bánh trung thu thập cẩm của Như Lan nó bị khô, cái vỏ rất là khô, cắt rất là cứng. Bạn ăn miếng đầu tiên vô thì cảm thấy là nó sẽ ok, vị ngọt vừa phải. Nhưng mà bạn ăn tới miếng thứ hai là bạn sẽ thấy nó bị gắt ngay cổ họng. Cho nên là đây cũng phải là cái để mà suy nghĩ lại. Đó chính là Như Lan có cái vị bánh đậu xanh ngon hơn cái thập cẩm, dành cho cái mà ít đường nữa nha. Thử nè, thử miếng rau câu nè. Có flan bên trong. Flan bên trong, thử nha. Thơm quá. Thơm quá. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Bánh bèo vô dụng. Ngon. Ngon. Mua đâu vậy ta? Cái này là chắc Tâm sẽ đăng Facebook của bà chị lên đây, hoặc là để cái cách để liên lạc ở đâu ở trên màn hình này nha. Tại vì bây giờ Tâm không nhớ được, và tại vì bà chị này cũng không có cửa hiệu hay là cái gì hết, mà chỉ là bán theo dạng mà bán trên Facebook cá nhân á. Nên Tâm sẽ để địa chỉ liên lạc ở đây nha. Mà ngon, bánh này ngon. Cắn thử miếng nữa nè. Đây, lần này làm sao cho nó duyên dáng các bạn. Ngon. Ok. Ngon. Rồi. Cái này là đường ăn kiêng. Cái này bà chị nói rõ luôn là sử dụng đường ăn kiêng luôn, chứ không phải là sử dụng ít đường gì hết. Đường ăn kiêng. Thì là hiện tại cái hậu vị của cái bánh này là nó không có bị ngọt gắt, và nó chỉ nó ok, nó dựa ở một cái mức ngọt bình thường như những cái rau câu bình thường. Ok, Tâm chấm cái rau câu. Bây giờ sẽ làm một cái bánh nữa, bánh trung thu nữa đến từ Hà Nội. Thì cái này theo như trên fanpage của cửa hàng nói là bánh này là cái vỏ bánh được làm từ yến mạch, tức là sẽ giảm đi cái lượng tinh bột nạp vào người rất là nhiều. Đây, bánh xinh xinh.
Bánh này là bánh thập cẩm yến mạch, tức là bò yến mạch, còn bên trong là ruột thập cẩm. Có trứng không ta? Ôi chết rồi mọi người. Trời ơi, thấy không? Đó là xung quanh đây là yến mạch nè, vỏ yến mạch. Chết rồi, các bạn thấy nó hơi khô đúng không? Các bạn nghe tiếng không? Nghe tiếng không? Thì là không có trứng, như cái vỏ hơi dày ha. Nó hơi để suy nghĩ một cái từ để miêu tả cho đúng. Cái bánh này nó có một cái hơi mâu thuẫn, đó chính là cái ruột thập cẩm á thì lại ngon, nó rất là vừa ăn và đậm đà, không bị ngọt gắt. Nhưng mà cái vỏ cái vỏ yến mạch này thì Tâm cảm thấy là nó hơi bị giống như nó hơi bị khô, mà nó hút cái nước ở trong miệng mình á, và ăn mình cảm thấy nó hơi kiểu mà bị dính vô trong cái miệng, cái vòm họng của mình á. Bây giờ Tâm thử cái vỏ không nha. Ví dụ mà các bạn mà thèm quá, mà đang trong một cái chế độ ăn kiêng mà nó hơi gọi là, mà các bạn đang trong cái chế độ ăn khắt khe á, thì các bạn mua cái này ăn cũng được. Các bạn đừng mong đợi nó sẽ giống như cái bánh trung thu thập cẩm bình thường nha, bởi vì nó không phải. Nếu mà xét là một cái bánh trung thu mà với một cái vỏ yến mạch không ít tinh bột đi á, thì là nó là một cái bánh trung thu Tâm chấm điểm cũng ok. Nhưng mà nếu mà để các bạn mang cái bánh này ra để mà so sánh với một bánh thập cẩm bình thường á, thì là nó là một trời một vực luôn á. Cái này phải nói thật là như vậy. Nó hơi ăn nó hơi ngán á. Tâm vừa mới ăn lại thử cái vỏ bánh á, thì Tâm cảm thấy là cái vỏ bánh nó có cái mùi vị và cái cảm giác, cái texture ở trong miệng giống một cái bánh đậu xanh. Kiểu mà nó mịn mà nó tan ra trong miệng mình, mà nó hơi có cái vị mà nhẫn của cái vị mà vị hạt á. Các bạn biết mà mấy cái bánh đậu xanh hoặc này nọ mà ăn nó cái vị mà vị vỏ, vị hạt của những loại đậu á, thì nó chính xác là cái cảm giác như vậy của cái vỏ bánh này. Nhưng mà cái nhân thì ngon, còn cái vỏ thì nó hơi lạ. Nhưng mà để mà nói mà Tâm muốn mua ăn lại không thì Tâm sẽ nói là không. Chứ thực ra Tâm cũng nói thật với các bạn, Tâm cũng đang không biết miêu tả cái bánh này chính xác như thế nào. Chỉ là cảm thấy ăn nhưng mà nó vẫn bị thiếu một cái gì đó. Cho nên là nếu mà các bạn đang ăn một cái chế độ ăn kiêng khắt khe đi, các bạn thèm bánh trung thu quá, các bạn mua cái bánh này ăn cũng vẫn ok. Nhưng mà nó sẽ chỉ là một cái cảm giác để mà ăn cho nó qua cơn thèm thôi, chứ nó không thể nào mà so sánh được với cái bánh trung thu bình thường. Sau khi Tâm ăn những món ăn kiêng nãy giờ các bạn, thì Tâm có một cái suy nghĩ, đó là vì sao mình cũng đã ăn đồ mập rồi thì mình ăn luôn một cái đi, ăn luôn một cái đồ ngọt bình thường, được làm bình thường với cái đường bình thường, ăn một cái thôi để cho nó qua cơn thèm. Mà khi mà mình đã qua cơn thèm mà mình được ăn trọn vẹn một cái bánh ngon á, mình cũng cảm thấy là mình sung sướng nữa. Thì xong ăn cái bánh nó đi, xong rồi sau đó ăn kiêng tiếp, chứ đừng có bị mà kiểu mà nửa nạc nửa mỡ là vừa ăn một cái bánh mà calo nó cũng nhiều chứ phải ít đâu nha, mà nó cũng không có được ngon maximum như cái vị đáng ra nó phải có nữa. Cho nên Tâm nghĩ là nói gì nói, chứ nếu mà đã thèm bánh trung thu hay là thèm bất kỳ cái gì mà liên quan tới đồ ngọt á, lâu lâu ăn cái, lâu lâu ăn ly, các bạn cũng không có mập liền lên được đâu. Mà khi mà các bạn ăn được một miếng bánh như vậy rồi, ăn được một ly chè như vậy rồi, các bạn cũng cảm thấy là mình được thỏa mãn á, thì xong rồi các bạn sau đó là các bạn có thể lại có được cái động lực để mà các bạn tiếp tục giảm cân, tiếp tục tập luyện. Chứ mà vừa mà kiểu mà cào cấu là mình không được ăn đồ ngọt, xong đi tìm một cái bánh mà nó cũng không có được gọi là ngon như là mình tưởng tượng á, thì nó cũng bứt rứt và nó khó chịu lắm. Nên thôi Tâm nghĩ là nếu mà đã thèm á thì chơi luôn một cái luôn, xong sau đó ngày mai tính tiếp. Còn bây giờ đừng quên like video này, subscribe kênh Ngọc Thanh Tâm Official cho Tâm nha. Cảm ơn các bạn.